Xem nào. Ok, vào game nào. Trưa nay nhẹ nhàng thôi. Genshin Impact. Oh my god. Lâu rồi mới vào lại đấy trời. Xem thử có gì mới không nào. Ngọc Bích Huy Hoàng. Nó cũng không còn định chuẩn làm gì cả. Ganju. Nhân vật mới hả? Pai Dư. Sinh tử giao hoa. Để xem. Từ trước mắt là mình còn nhận. A blade embraces its duty as a Cày lại thôi người ơi, trời ơi, nhiều vậy. Nhiều nhiệm vụ vậy ta. Lâu rồi không vào. Công nhận nhiều nhiệm vụ thật chứ. Rồi đó lót cái quần què gì đây. Điểm lễ trí tuệ. Thôi cái này chắc cũng không cần quan tâm làm gì cả. Có khi nào mình quan tâm mấy cái này đâu. Dòng chảy tinh thông. Lấy mấy quyển này. Bí cảnh tinh thông. Ok, để tí mình làm cái này ha. Giờ trước mắt cứ cắt trước cái đã. Xem nào, chúng ta sẽ làm đầu tiên là làm full cái ủy thác hàng ngày trước đã ha. Xem nào. Oh my god, lại chạy bộ nữa rồi. Chạy đường nào gần hơn nhờ? Chắc bên này đi. Hay là ở đây nhờ? Từ từ khoan, mình đang ở trong cốt truyện hả? Wait, what? Oh my god, mình đang làm nhiệm vụ chính. Oh my god, ok. Mình đang làm nhiệm vụ chính. Không có tách ra được rồi, ok. Vậy thì thôi. Để làm cho xong cái nhiệm vụ chính này là chúng ta làm cái kia. Quên mất là mình đang làm nhiệm vụ chính chứ. Trời ơi. Xa vậy. Yeah, và chúng ta đã gặp Thảo Thần. Nahida, we brought a friend. Are you busy? I thought I told you that it won't help to bring anyone here. We just wanted her to see the real Dunyarzad's condition. The real Dunyarzad? Where and who are you talking to? Ôi, vậy là đại gia không thấy, chỉ có một mình thấy thôi. I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. Không thấy thật, chỉ có một mình bản thân mình thấy thôi. Hold on. Over there. Is that? Wow. How
perceptive. Does she have invisible? Miss Dunyarzad, she's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's basically in a coma. How did you know she was here? I can sense her aura. There are also lingering feelings of something vậy là like cảm Do giác you believe us now? cảm nhận được cảm Sub-Zero's giác. festival has been repeating itself. Ok. So, you think the sages are behind this? Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if they're using the Akasha to You have a point. Aside from the Dendro Archon, the Academia's sages, maybe there's more to the Akasha than we know. Right! Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule? The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. Không hiểu gì hết. Gnosis can do that? No wonder Giải thích không hiểu the gì hết. Akasha is so... So, this Nahida you mentioned. She said, and Paimon quotes, the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's Paimon nói thì power. dễ hiểu hơn nè. Compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. I get the grants knowledge part. That's what people have always used the Akasha for. But compiling the entire populace's wisdom? How does that work? Did she mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? Oh yeah, that sounds about right. What do you think? Để xem nào. Thông tin. Người Shimaru không nằm mơ. Đầu óc mệt mỏi bất thường. Déjà vu. People in Sumeru don't dream. Thường là người Shimaru lại không nằm mơ. Tức là tất cả những kiến thức, tất cả những cái giấc mơ của họ đều bị lấy đi, chứ không phải là không nằm mơ, mà đều lấy đi hết. My mind feels exhausted, even though I haven't done too much. You mean the Akasha is causing our mental fatigue? Huh. Now that I think, when the desert dwellers set off on their quest for knowledge, a sage once said, knowledge always compiling the entire country's knowledge. You think the Akasha pulled a Đấy, chính xác. 180 and is Tức là khi extracting nằm information khi from ngủ us? là nó lấy hết tất cả những giấc mơ cũng như kiến thức hàng ngày luôn để tổng hợp cho nó, nên thành ra là người ở đây không nằm mơ, tại vì bị lấy đi hết rồi. Who knows? The Akasha can put knowledge into our heads, so who's to say that it can't also poke around in there? What's the point of doing something like that? Just think about it. If you could combine the knowledge of every single person in Sumeru, then you can basically turn Sumeru City into a single massive brain. Chính This xác. hive mind could make breakthroughs in problems that even the smartest geniuses can't crack. An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City to a... In that case, we should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. Yeah, I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. Mark my words. Thấy chưa, không có một cái gì mà nó miễn phí cả. How Kể does cả mạng xã everyone hội feel? cũng vậy, nó đều lấy của người dùng bất cứ một cái gì đó để tổng hợp, làm lợi cho nó, không có gì miễn phí, nhất là kiến thức. Oh my god, What is it? nó là một cái gì đó phản ánh xã hội hiện tại luôn á. Tức là chúng ta đang cho đi kiến thức rất nhiều hàng ngày lên mạng và chúng ta nghĩ nó không có gì hết. Nhưng mà từ rất nhiều cái không có gì đó nó thành một cái có gì đó. Thật là thâm sâu. Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds Đấy, like đó it's là lúc coming mà from the nó Akasha lấy kiến thức của terminals. chúng ta. Sound of a beep. Could it be a prompt tone for when the Akasha is operating? That's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep anyway. Đấy, chính xác, nó đây nè. Traveler, did you hear? I heard it too. Our ears aren't messing with us. There was we took off our Akasha terminals.
Yeah, và chúng ta lại bị reset kiến thức một lần nữa. Its expected length. At this rate, there may be casualties. But we cannot lose all of our property. Yeah, và chúng ta lại bị mất lại kiến thức và quay lại từ đầu. Những người này đang lần lượt lấy đi lấy lại kiến thức của chúng ta. Thật là quá thâm sâu. Kiểu như là chúng ta đang ở trong một thế giới bị giả tưởng vậy. Paimon remembers everything! Good. You adapted quickly this time. We definitely took off our Akasha terminals last night, but we still heard that beep. Why is that? Đúng, chỉ cho rằng thôi chứ thật chất chúng ta But chưa now tháo we can ra. at least confirm one thing. The Akasha definitely has something to do with whatever's trapped. Oh, Paimon doesn't get it. Why would the Akasha go this far if all it wants is a... It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand why they're being treated. If we're lab rats, then what are you? Nihida, you've never told us anything about... I guess I'm the moon. Ok, sao là Moon? Bay mình là Moon rồi mà. The moon? Wasn't that the result of our divination? Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth. So you should focus on other things. Don't get distracted and... Ok, chúng ta cần phải đi tìm hiểu thêm. Dia helped us a lot Dần yesterday. dần bắt đầu chúng ta So let's hiểu go về find cái her. thành Sumaru If này rồi đó. Paimon's reading the time correctly, those kidnappers should be showing up. Những cái chuyện này nó cứ lặp đi lặp lại liên tục. Giống như kiểu chúng ta bị giam trong một cái ma trận vậy. Ah, there you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? Dia? What's wrong? Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this time. Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Đây Those là kids có một were cái gì đó nó bị amateurs. khác biệt rồi. Gọi là sao ta? Có biến số trong ma trận hả? Shh! How did you know about my great sword? I haven't told anyone about it. Please, don't tell Miss Dunyarzad. Có biến số rồi. Vậy là chúng ta bắt đầu có cơ sở để chúng ta tìm hiểu ra được rồi đó. Anything strange? You already know that I got a new greatsword. If I had to say something, it's as if I've already used it to fight a Đấy, countless... bắt đầu nhận ra rồi Saying nè. that although you don't remember using it, your body feels like it does? That's right. Both mercenaries and warriors heavily rely on muscle memory. Only knowing the theory of battle won't get you anywhere. Traveler, what do you think? Yeah, Paimon's feeling really hopeful. Có thể là thấy được hy vọng, cũng có thể là những người điều khiển khiến chúng ta thấy có được hy vọng thôi. Oh, you're right. Earlier in the Samsara, something like this would have never happened. I have no clue what you two are talking about. So you want us to take Dunyarzad somewhere else to rest while you check if there are still more kidnappers. How did you know what I was gonna say? Không phải thuộc độc tâm. Forget it. Go and do your thing. Ok, có biến số rồi, chúng ta sẽ xem thử là cái kết quả nó sẽ dẫn đi đâu. Hết một ngày, nó có bị lặp lại hay không? It's finally nighttime. Aside from Dia not getting injured, Listen, Nahida, we found out that Dia got out just fine today, even though she got injured. Do you think the Samsara has been broken? Have we saved Dunyarzad? Really? Good job on all that progress. Get some good sleep tonight. Hey, what kind of an answer is that? Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge, but the only way you can know that for sure is if you experience tomorrow. Rất How là many triết lý nha. todays has it been? Giải thích rất là hàn lâm Is luôn it ấy. possible that today will be followed by yesterday? Does tomorrow truly exist as anything beyond a made-up It's even possible that this Chơi game mà entire trời world mình is a nhận một lie. đống kiến thức And luôn the á trời. history of the whole world has just been one Chơi game giải trí không à, có cần phải nhức não đến như vậy không? Một đống kiến thức luôn á trời, y như là đang ở trong thế giới ma trận ấy.
một nùi kiến thức về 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 vũ trụ, về thời gian. Trời ơi. Okay, no more. Paimon's brain is already. Chơi game kiểu như là để tập That's why it tăng cơ makes no não hay sense to sao waste ấy. your energy Toàn là thinking kiến about thức không things à. you will learn tomorrow. Get some good rest. You know, use the bathroom and flush your. Huh? Hold on. What did you just say? Did Paimon hear you correctly? Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk. That's why I suggested you could try it. It's so strange and so against common sense that Paimon's at a loss for words. You were sounding kind of smart just a minute ago. Rất là rối não nha. Cái thằng Sumaru này từ lúc chơi cái thành này tới bây giờ, cái cốt truyện của cái thành này tới bây giờ, não nó y như kiểu thêm vài nếp nhăn đi trời. Rất là rối não luôn ấy. Lại thêm một tiếng tích. Ok, chả có gì thay đổi cả. Compared to what we stand to achieve, these sacrifices are We're still in the same day. Nahida, you Vậy là already knew last night that we vậy là didn't chúng ta break vẫn bị out nhốt of the vào trong cái ma samsara. trận này, chưa có thoát ra được. Chỉ là kiến thức, cái trí thức của chúng ta, cái não của chúng ta thì nó đã thoát ra được rồi thôi. Chứ còn cái thực tại thì chúng ta vẫn ở trong nó. Vãi chưởng à. Would there have been a point? You would have spent the night with new worries, with tomorrow still out of reach. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. An opportunity like that. Paimon's at the Duke did that! Of course. In the time we've been together, you two have been everything Ôi to cái câu me. này. Câu này chí mạng đấy. It's flattered and everything, but maybe you're taking... What I mean is, even though I had asked you to solve this puzzle, you two are still the only ones who can see me and sense my presence. In other words, if you weren't here, I may as well not exist. That's why you two have been everything to me. Nahida's talking about confusing stuff. Toàn nói những kiến thức hàn lâm không à, ai mà hiểu cho Anyway, hết. that's enough chit-chat. So, Traveler, did the new clues yesterday help you gain a new understanding of the situation? Vòng lặp thời gian thì không phải, nó không lặp đi lặp lại một ngày. Your previous theory. Oh yeah, you're right. Gosh, Giống như kiểu how did we là not ngày thì notice vẫn that? diễn ra, In a simple hàng time ngày loop, vẫn diễn ra, chỉ people's là physical cái condition vòng lặp should trong also não của những reset. người bị cái Asuka nó kiểm soát ấy. So, what's Mình đọc your đúng new cái tên của cái thiết bị đó không hypothesis? nhờ? Kiểu là cái não bị cái thiết bị đó kiểm soát thôi. Tức là cái não vẫn nghĩ là mình đang ở cùng một ngày, lặp đi lặp lại những cái hành vi đó. Nhưng mà thực chất ra là cơ thể cũng như thực tại thì nó vẫn diễn ra bình thường. Ảo thiệt chứ. The beep is a prompt tone for Akasha operations. We still hear it every night, even though we removed our... Okay, Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire... We've already experienced the Sub-Zerus festival many times, and the day of the the moon, illusions, and lies. Mercenaries rely heavily on muscle memory, and Dia was able to use her experiences to avoid injury and later some... Cơ thể thì vẫn thói quen, cơ thể thì vẫn bình thường nha. Nhưng mà chỉ có cái kiến thức, cái trí nhớ thì bị lặp đi lặp lại liên tục. Cũng không phải gì thì chỉ có âm thanh thôi. Xóa ký ức mỗi ngày á. If all our memories of a day are erased at the end of that day, then we would unwittingly
Đấy, rõ ràng là như vậy, bị Muscle xóa ký memory ức. can't be erased. That's why Dia has been getting better at using her greatsword. Now, a brilliant deduction. Nahida, tell us if we're right or wrong. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. You lost sight of its... That isn't simple at all! Trời ơi, làm ơn hãy giải thích theo một cách bình thường đi, đừng có làm nó vĩ mô thêm. Trời ơi. Why don't you go talk to Miss Dia again? You might learn something new. Right! She did help us find our latest clue after all. Giải thích một cách đó rất là hàn lâm luôn ấy. Làm sao mà ai mà hiểu được cái đó trời. Hãy giải thích một cách nó bình thường được không? Giải thích gì mà càng nghe càng khó hiểu. Vậy chứng tỏ là khi mà chúng ta vào thành Sumari, chúng ta đeo cái thiết bị đó lên và chấp nhận cho nó kiểm soát cái não của chúng ta để kết nối với lại cái cây trí tuệ, là xem như là chúng ta đã bị kiểm soát não rồi. Là chúng ta đã cho cái quyền xử xóa cho cái hệ điều gọi là cái hệ điều hành cái thiết bị đó There rồi. you are. Really took me a while to find you. As expected, Dia also didn't get hurt today. Get hurt? Why would I? Don't underestimate. Well, you're still getting used to your new... Huh. Truth be told, I also think it's pretty strange. It just suddenly... Traveler, could you explain the situation to her today? Paimon's gotten a little sick of doing it. Oh, that works. Nói vào trọng tâm đi, khỏi cần phải giải thích làm gì. What happened to you guys while I was gone? Did you get Don't think too hard about it. All right then, let me get this straight. You're telling me that my body's already gotten used to this, Đúng rồi, đúng Your rồi. memory's being and I'd have to disagree. That's impossible. Oh? Why do you think that? If we've actually been reliving the Sub-Zeru's festival day after day, then what happened to the things we used, the money we spent, the food we ate? Common sense says my wallet should have emptied itself a long time. Right. They could use the Akasha to record what everyone did that day, and then use the city's resources to replenish everything. It's not very likely, but it's also not impossible. No, it is impossible. I've got... You have proof? You two are surprisingly serious about this nonsensical discussion. Come with me, Miss Dunyarzad. Please. Ok, chúng ta sẽ đi xem thử là tất cả những cái tài nguyên mà I can't believe it's nói Dia chung who là wants to cái show us something this... cái bằng chứng để chống lại cái lý luận của chúng ta nó như thế nào, nó nằm ở đâu. Xem thử là nó có thể bẻ được cái lập luận của chúng ta hay không, hay là nó sẽ cho chúng ta thêm một cái góc nhìn mới, cũng như là một cái thứ khác để chúng ta bắt đầu suy luận. This is it. Hả? Một cái hình mộc nhân á. This is a wooden training dump. See those marks on the dummy? Those are the result of Let's say the sages didn't replace it every day. Shouldn't it be hacked to pieces by now? That's true, but what if they did? Then the sages would have had to reproduce every mark I left during previous training session. I'm a professional fighter. My martial school has always emphasized the Cũng đúng. importance of refined Khi mà lặp đi control. lặp lại liên tục một ngày, nhưng mà một ngày chém vào cái thanh mộc nhân này liên tục thì nó cũng phải đến một lúc nó hư hết chứ. Cái này thì mỗi một lần nó đều còn y nguyên như vậy thì rõ ràng là một là bị thay thế, hai là không phải. The force, angle, and entry point of each strike is calculated and deliberate. That's why I remember every mark on the dump. It's just as they say. Each swordsman has their own unique style, and even the same swordsman can't make the same cut twice. It would be impossible to copy these marks. Is it really impossible? What if they use some People often say that a camera's photo can never replace an artist's painting because the same thing applies here. At a mere glance, I can differentiate carved marks from the results of combat training. Whew, I hope that cleared things up for you. Hey, is this that new Anyway, it's getting late. I Cái should con mộc escort nhân này Miss nó Dunyarzad đã to the stage. gọi là sao ta? See you later. Nó đã phá vỡ cái lập luận của chúng ta rồi, chúng ta cần phải tìm một cái chứng cứ khác nó thuyết phục hơn. As I remember,
conclusions in the meantime. Có vẻ như cái câu nói chúng ta Yep, không ở trong that's thực true. tại đó hợp lý hơn á. Can we think of any new ideas right now? Strange? Paimon feels like everything's been strange lately. Huh? Leaving the city? You're right. Đúng rồi It's nhờ. really strange Nếu mà how thành we phố này nó never quá khó thought of khăn, có nghĩa such a là nó có simple cái gì đó kỳ lạ thì solution. sao chúng ta không Many things đợi nó đi một should thời gian rồi chúng ta become quay clear if we lại. can confirm the flow of Kiểu như time là outside of cái the việc city. mà rời cái thành phố này đi nó bị lọi ra khỏi cái suy nghĩ của chúng ta ấy. Paimon can't believe it. Did we miss this because we're tunnel visioning too hard on our... How about we go back and ask Nahida? Maybe we've forgotten something about... Ok. Rồi chúng ta lại tham dự cái lễ hội đó một lần nữa hả? Well, chúng ta sẽ đi gặp Nahida. Nahida, đọc cho đúng cái tên nè. Nahida, we're back. You're back early today. Sort of. We're mostly sure now that we're not in a time loop. And we also aren't in the real world. But at the same time, we have a new question. Leaving the city. As far as I remember, you've mentioned we did? But we don't remember anything. What happened after we talked about the... Let me think. I don't think you ever actually told me what the outcome was. Oh, it's probably Vậy là chúng ta không thể rời thành được hả? Mỗi khi rời thành là nó có một cái gì đó nó chặn chúng ta lại à? It is true that sometimes we lose track of time during our investigations. Really? That's kind of strange. In theory, I should have already awakened all your memories. Yep. Something here's definitely fishy. Lại nghe một tiếng tích nữa. Rốt cuộc là nó như thế nào nhờ? Thật chất là chúng ta đang bị xóa ký ức, hay là chúng ta đang bị ở trong một cái ma trận giả lập? Our memories are back. About that. Traveler, aside from your memories that were just restored, I have another message for you. Listen to it and you'll understand. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. Traveler, you should be missing 2 days worth of memories. Thật chất là gì đã xảy ra thế này? Vậy là chúng ta đã lên kế hoạch ra khỏi thành, chúng ta đã làm rồi, nhưng rồi chúng ta lại không thể hả? Bây giờ chúng ta đang ở trong ký ức. Thì ok, chúng ta sẽ thử ra khỏi thành xem như thế nào. Why can't we leave the city? Don't ask me. It's not like I can tell you anything. This is a direct... I have a real emergency. My goods have already... That's your problem. Make sure you make a request in it. But it's not like you can just predict business matters in advance. Vậy là có người không cho chúng ta ra khỏi thành. It looks like the academia already announced a lockdown for some... Let's go and question them. Hello, sir. Why can't we leave this... Here we go again. Don't ask me. I don't know either. We just received an order that no one is allowed to enter or exit Sumeru today. They didn't tell us anything else. Angering me won't get you anywhere. If I had that kind of insider info... Có vẻ như chúng ta không được cho phép ra khỏi thành. Cái việc mà chúng ta muốn ra khỏi thành kiểu như là nó được giáo hội biết trước vậy á, nên thành ra là chặn không cho chúng ta ra khỏi thành luôn. If we can't get anything out of him, let's take matters into our own hands. This is a good spot, and the guard hasn't noticed. Huh? Why? Are you going to leave Paimon behind? But what if? Cái Paimon lại lo nhiều quá rồi. Paimon knows that Paimon can't do much, but we've always been together. Nào, okay. Paimon. Paimon will wait for you. Promise Paimon that you'll come back as soon as possible, and please. Một kiểu như là chia tay trong nước mắt à? À không phải là nước mắt, rõ ràng là chỉ đang thí nghiệm thôi mà. Ở kìa. Cái gì vậy? Đi có một chút xíu mà Paimon làm thấy ghê vậy. Paimon would never see you again. Paimon
we're only taking... Paimon, calm down. He's here now. I don't think he understood what you... Paimon doesn't care. Paimon wanted to go look for you, but you also said that Paimon should stay. Paimon was so... Vậy là chúng ta đã để Paimon chờ nguyên một ngày luôn. Okay. Paimon will forgive you. The most important thing is that you didn't... Okay. Paimon, can you tell us your perspective? Ok, vậy là chúng ta ra khỏi thành là chúng ta sẽ bị lặp lại, biến mất và chúng ta sẽ lặp lại hả? Kiểu như là chúng ta đang ở trong một cái ma trận giả lập rồi. After that, you left the city. Paimon kept her eyes on you the whole time, but then you Đấy, disappeared. kiểu như là chúng ta đang ở trong ma trận giả lập cha nó rồi. No way! Paimon was... What's your perspective, traveler? You sure you don't have any memory of this? I guess that explains everything. You also lost your memories the last 2 times you tried to leave the city. So, if we leave the city, our memories will be completely erased? It really sounds like something big outside of the city. But this way, we'll also never discover what's outside. Nếu như để lại thứ gì đó bên ngoài ký ức thì sao nhỉ? Something like... Tức là chúng ta đi ra ngoài và chúng ta để lại cái gì á? But how can we send it back? Don't look at me like that. I'm not used to being stared at. Well... Okay. You want something that can pass on messages, right? Give me some time. Yep! Now we're talking! Ok. Vậy là chúng ta sẽ nhờ Nihia ra ngoài thành để lại công cụ truyền tin hả? Đừng nói là Nihia cũng biến mất luôn nhá. Nihia về rồi này. Here you go. What? Isn't this just an Akasha terminal? Ủa? You Sao nó made giống some thiết bị của little changes. Akasa vậy? Akasha terminals are already capable of sending messages. I just tweaked it so that it could to make something like Giỏi this. vậy. Nahida, you really know the Akasha like the... Yep. I'll help you save the messages. It should be pretty easy to use. I just can't guarantee the user's status and signal. We'll never know until we try. At least we're taking the initiative. Let's go then. Let's expose those sages. Ok. Chúng ta sẽ bắt đầu kế hoạch. Alright. Paimon isn't as worried Xem thấy được hay about không nha, being chứ còn thấy là nó không có separated dễ như since vậy it đâu á. happened once yesterday. But okay. See you tomorrow. Và chúng ta sẽ quay về thực tại. Yeah, và chúng ta sẽ quay về thực tại. Yes, although the signal was choppy and had some interference, we still managed to receive 2 messages from you when you were outside. Okay, now that you understand what's going on, let's hear the message. Để xem nào. Để coi thì chúng ta đã thấy cái gì và chúng ta đã nghe cái gì. Để chúng ta tiếp tục phân tích. Can't go back. There are countless spaces here. Không Our gian. Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. Tức là rất nhiều những cái giả lập khác nhau. Và chúng ta chỉ là một trong những cái giả lập đó. Tức là rất nhiều trường hợp xảy ra hả? Before me are flowing sandstone and howling fish. Impossible and surreal sights. Cá là như thế nào nhờ? Sao lại có tiếng hú của cá ở đây nhờ? All these spaces are empty except for the occasional ones that contain mute puppets rather than people. I can't sense any human presence. Có hiểu nhờ, bạn chưa hiểu ra được. Tức là những ma trận giả lập khác nhau à? Những thế giới khác nhau. That's one heck of an info dump. It sounds like you left the Sumeru city, but everything looked completely normal when Paimon was looking out from the inside. That's unbelievable. There's another part here. You only received it last night. These spaces have been disappearing one after the other, absorbed by something like a sun in the sky.
And now, even the final space has also disappeared. Behind me, a lot of spaces just appeared again from thin air. I get it now. Those spaces are actually... Ngay cái khúc quan trọng thì nó lại mất. Oh my god. Why did the message end right there? Probably because yesterday just happened to end at that moment. Oh, right. Paimon did hear a beep from the Akasha. Did it come from here? Tại sao chúng ta không thực hiện kế hoạch nó sớm hơn nhỉ? Mà chúng ta lại thực hiện kế hoạch nó trễ như thế này để rồi nó lại hết một ngày như thế. The message. It should have come from the Traveler's Akasha terminal. After the beep, Traveler said, even the final space is also... Traveler, what do you think that final space could have been? Từ từ nào, không gian hiện thực, không gian khung người, không gian chúng ta đã ở hôm qua. Was that space actually the real world? But wouldn't a real space just randomly disappearing like that? Để xem nào, không gian không người. All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common. A lack of... My impression is that each day in this samsara only ends at the sound of that beep from the Akasha. Từ từ, chưa hiểu cái khúc này cho lắm. Trong ký ức, mỗi ngày hôm qua đều sẽ có một âm thanh reo lên trước khi kết thúc. Tức là khi mà âm thanh đó reo lên là tất cả những kiến thức, những trí nhớ của chúng ta sẽ bị reset lại hết. Và chúng ta lại quay về cái hiện tại là cái gọi là cái thế giới giả lập. Mặc dù là chúng ta đã bước ra cả thế giới hiện thực rồi, hoặc là cái thế giới mà rất nhiều không gian không có người, hoặc là những cái con rối, thì sau khi tiếng tích đó lên thì chúng ta lập tức được quay trở về thế giới giả lập. Chúng ta không thể thoát ra được. Oh, so that's what it is! After the sound of the beep, the final space, the Sub-Zero's festival also disappears. Tức là chúng ta and we're đang... taken to the next day. Tức là cái không gian đó của chúng ta đang bị bước tới tức là chúng ta vẫn ở trong cái không gian lặp đi lặp lại, nhưng không gian đó lại cứ được xóa đi lặp lại á hả? Thực sự là không hiểu cái khúc này. Trời má, mình còn phải bỏ thời gian ra để mình ngâm cứu lại cái khúc này mới được. Paimon's head is spinning. Well, consider this. For all the horrors of the Archon War, at its heart, it was just a game where a bunch of... So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all the... Wow, the Archon War, huh? That's an... Bí mật. Hey, where are you going? Chúng ta cần hệ thống lại suy nghĩ. Trời ơi, rất nhiều thứ luôn á. Tại sao chúng ta không đứng gần ở đây chúng ta suy nghĩ, mà chúng ta phải quay về cái băng ghế trong thành chi vậy trời? Làm gì mà thấy nó cực khổ vậy? Đây, chúng ta bay xuống luôn cho rồi. Thế cho nó nhanh. Do you want some alone time to think? All right then. Chúng ta cần hệ thống lại suy nghĩ nha. Có rất là nhiều thứ. Rồi, suy nghĩ mất hết nguyên buổi sáng luôn. The dance of Sub-Zeros is about to begin. I'm going to go watch it. Okay. Why don't you go ahead? Okay then. See you later. Hiểu thiệt Have you figured it out yet, Traveler? Time is ticking away. Awesome! What is it? Paimon wants to know. Oh, wait. Để xem, chúng ta sẽ quay về gặp Nahiya để chúng ta xem thử cái lập luận của nhân vật chính đúng hay không nhé.
you two. Are you ready to take your Sub-Zero's exam and graduate? Okay. Kết quả bó giả kim người Sumeru không mơ. All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common. A Giấc mơ lack không of có human người. presence. Giấc mơ không người. Those spaces remind me of dreams. Like the one I had in the video. People in Sumeru don't dream. What a Không phải. People in Sumeru don't Chân tướng giấc mơ. We are all in a dream. It isn't that the people of Sumeru don't dream. Đúng rồi, giấc mơ đó đã bị cướp đi. We've already experienced the Sub-Zero's festival many times. Okay, Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate. We are all in a dream. The moon, illusions, and lies. We are all in a dream. People in Sumeru think they don't dream. But the truth is, the Akasha steals their dreams without them knowing. And those spaces with no human presence are stolen dreams without their host. That would explain why they sounded so... So people in Sumeru do dream after all. In fact, we're all in one big dream together right now. Oh my god, dễ hiểu hơn rồi đó. Correct answer. Now, how did you conclude that the Akasha is capable of this? Để sao nào? Tổng hợp trí tuệ toàn dân và ban trí tuệ cho mọi người là hiện thân sức mạnh của trí. The Akasha relies on the power of a... It compiles the wisdom of the entire populace. It is the manifestation, and it grants knowledge to the people. That doesn't sound right. Xem nào. And it grants knowledge to the people. Đây, cái này đầu tiên nè. The Akasha relies on the power. Và tới cái này. It is the manifestation of the God of Wisdom's power. Và tới cái này. It compiles the wisdom of the entire populace. Và cuối cùng là tới cái này. And it grants knowledge to the people. And it grants knowledge to the people. Vậy thì... That doesn't sound right. Xem nào. That doesn't sound right. Vậy chỉ còn cái này là hiện thân sức mạnh của thần trí tuệ hả? Oh, okay. Those dream-controlling creatures in the forest also get their power from the Dendro Archon, right? That would explain why the Akasha has the... But is stealing everyone's dreams really how the Akasha compiles their wisdom? Dreams are fantastical, complex, and full of imagination. People's brains are the most active when they're dreaming. In other words, dreams are rich bundles of human wisdom. Cũng đúng, khi chúng ta nằm mơ là khi mà chúng ta tổng hợp lại những kiến thức chúng ta có ở trong ngày. Hoặc có thể là khi chúng ta gặp những cái điều gì đó nó hằn sâu vào trong trí nhớ của chúng ta và chúng ta nằm mơ về nó một lần nữa. Thì cái cách mà chúng ta tiếp cận giấc mơ để lấy những kiến thức của người đó nó là một cái gì đó rất là có khả thi chứ bộ. Paimon remembers her saying that the sages think dreams are foolish delusions. And the fact that no one dreams is the real story is that the sages from the academia are using the Akasha to... Chính xác. By the sounds of it, you understand the current situation pretty well. So then, what about the samsara? Sự biến mất hiện của không gian. Those spaces kept disappearing before my eyes. The Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's content." My mind feels exhausted, even though My mind feels We've already experienced the Sub-Zero's festival.
Those spaces kept The beep is a prompt. Chúng ta sẽ thử kết luận ở cái lời nói của đại hiền giả nha. That doesn't sound right. Hả? I need to carefully think. Those dreamscapes kept vanishing. But as soon as that beep sounded, more new spaces appeared. Oh. I can't seem. Cũng không phải luôn. Vậy là chỉ còn cái lễ hội này thôi sao? Sản xuất hàng loạt giấc mơ, what the heck? Correct. The Akasha is keeping each person's brain in a constant dream state, but also separating their consciousness from their own dream. Their disembodied consciousness is placed inside the collective dream of the Sub-Zero's festival along with everyone else's. While their now vacant dreams are hot, no one is any the wiser as another day passes in the dream. People wake up to yet another dream about the Sub-Zero's festival. The dreams that belong to... Ok, vậy là chúng ta... Cái thiết bị này nó không ngừng tạo ra những cái giả lập liên tục để chúng ta lặp đi lặp lại ở trong những cái giả lập mới đó. Và những cái ngày cũ thì nó lại lấy kiến thức từ những cái ngày cũ đó đi để nó tổng hợp kiến thức và nó xóa đi. Thì cơ bản hiểu là như vậy. Không biết là đúng hay sai nhưng mà nãy giờ mình hiểu là như vậy. Okay, so that beep we keep hearing is actually from our real life Akasha terminals. Taking off our terminals in this stream doesn't do anything. Vậy đúng rồi. Nói như thế này là dễ hiểu hơn này, tức là chúng ta ở thực tại vẫn đang có thiết bị của Akasha ở trong đầu và chúng ta ở thực tại ở trong giấc mơ không thể tác động vào chúng ta ở thực tại. Chúng ta chỉ đang thao tác tháo cái chậm cuối Akasha ở trong giấc mơ thôi, chứ chúng ta không có đụng vào trong thực tại được. Nên thành ra là nó không có tác dụng gì cả. Alright, last question. Who am... Thảo thần. Hư ảo, dối trá. Now that I think about it, wasn't illusions... They say that alchemical divination is the Dendro Archon's divine revelation. So you noticed. Yeah, chính xác. I thought that one would be the hardest question. That's why I put it last. That wasn't hard at all. Even Paimon guessed that. Now that you mention it, Nahida, you've been hinting to us since the... It's funny. Thinking back to when we were asking all over the place for info about Lesser Lord Kusanali. Paimon didn't expect to meet you like this. Yes, those can wait until we're... On the other hand, I'd be happy to answer any more Các hiền giả sao có thể thực hiện được mà không bị ai phát hiện về tác dụng? I know, right? Why did they have to base this dream on my birthday? Could they really just... Even you don't know the reason? The Academia sages are determined to harvest lots of dreams in a short time, no matter the cost. Traveler, do you have any... Thế nào? The Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's Ở cái câu content." này có vẻ như có lý giải đó nha. Tự đi chúc. Celebrate the birth of that god? Could it mean... Chúng ta tự đi chúc hả? You asked me this question before. My answer was, it would literally blow your minds. Now that you know this is all a dream, this answer should hope... Have you heard the saying, don't wake a sleepwalker? Likewise, if someone suddenly had told your notion of reality and dream would be thrown into... That's why I could only give you very... Ok, hiểu. Nahiya khiến chúng ta gọi là tiếp thu kiến thức từ từ để chúng ta không bị gọi là ngộ độc kiến thức. Khi mà một con người đã bị dồn một đống kiến thức vào một lúc thì chắc chắn nó sẽ bị overload và nó sẽ bị quá tải. Nó sẽ dẫn tới dễ bị tẩu hỏa nhập ma đấy. Nó dễ bị loạn kiến thức và chúng ta thành ra không hiểu gì hết. Thành ra là cái việc mà chúng ta tiếp xúc kiến thức từng ngày cho nó thấm nhuần vào cơ thể để chúng ta tự tìm hiểu
thì chúng ta ngộ ra rồi nó sẽ dễ tiếp thu hơn và nó hằn sâu vào trong não của chúng ta hơn. Firstly, this dream we're in is completely based on reality. People have already experienced the Sub-Zero's festival. Secondly, you're probably wondering why people don't have any memories from earlier samsara. That's because people don't remember their dreams most of the time anyway. And in any case, they're Đến lúc so nhiều whenever giấc they mơ của wake chúng up ta in mơ this xong dream rồi of chúng ta the còn chả nhớ chúng Sub-Zero's ta đã mơ cái festival, gì. they Chỉ có một don't vài remember lần anything giấc from mơ the đặc biệt thì chúng previous ta sẽ nhớ. identical dream. That reminds Paimon. Traveler had a dream when we were in the Avidia forest, but couldn't... Yes. Only after receiving the blessing of Dendro can a person gain the Dendro elements. Meanwhile, everyone else has no idea that they are... Ok, tới đó được rồi. Cũng không cần biết deceiving the nhiều nữa. people of Sumeru with no regard for their safety. No matter what they're trying to do, this is unforgivable. After we end the Sub-Zero's festival, Samsara, we have... How can the sages of the Academia do this behind their Archon's back? In the end, I'm just the moon. The real sun is long gone. Ồ, vậy là vị thần thật sự đã không còn nữa. Tức là ra đi rồi đó hả? A sun and a moon? Oh, we're out of time today! I'll tell you how to break free of the samsara tomorrow. See you there. Ok. Chúng ta đang dần dần khám phá ra những sự thật. Nói chung là sau khi biết được sự thật rồi thì cảm thấy nó rất là bình thường, khá là dễ hiểu thôi. Good morning, Nahida. Wait. Now that Paimon remembers everything, should we... Hey! What's wrong, Nahida? You don't look too good. I'm afraid that what you're thinking right now is correct. Did Dunyarzad already disappear? Vậy có The nghĩa real là Dunyarzad's consciousness has indeed disappeared. It can no longer endure the constant dream vậy harvesting. là cô ấy đã... Oh my god, không thể. Paimon can't believe it. Wait, so what about that other Dunyarzad? She's actually something like a puppet, but not completely. The real Dunyarzad's consciousness could no longer keep playing her role in this dream. So another Dunyarzad appeared to replace her in the dream. Just like the grass and the trees, but personality-wise, she's nothing like the real Dunyarzad. Puppets are stiff and can't copy a living person's vitality. After all, speaking of which, the old Dunyarzad might not... Dunyarzad truly believed that she met you within her consciousness. And it was... Yes. Back then, her family was overly protective of her. No one cared about her personality or thoughts. I just gave her a little wisdom so she could look at life in a new way. So that she could be her own person. But even so, she's still... far from it. I'm still a long way off from being a real Archon. Đã cố gắng hết sức rồi. Ít ra là cô gái này đã cố gắng hết sức If I were rồi. a competent Archon, I wouldn't have let my most faithful follower die at the Sub-Zero's festival with so many regrets. Please don't beat yourself up over it, Nahida. I'm not beating myself up. All I did was to... Don't be like that, Nahida. Even real Archons are... Chúng ta đang an ủi một vị thần sao? To Oh my prevent god. more tragedies like this, we must end the samsara. Great, but although the Sub-Zero's festival dream is under the Akasha's control, only humans can dream. Even the Akashas, and that means this dream belongs to a host who created it. Huh? So, well, if this is someone's dream, then everything here must come from deep within their which means, with the power of imagination, Imagination? What do you mean by that? Imagination means breaking through what you perceive it like when a server Cái này at nó the giống như tavern cái brings a kiểu plate mà to you. ở You đây naturally ai assume đã that từng food is xem on it. phim điều khiển giấc mơ rồi, nó tên cái gì đó, thì nó giống như kiểu là chúng ta có thể làm chủ ở trong giấc mơ ấy. Một giấc mơ nhưng mà chúng ta biết được rằng chúng ta đang mơ và chúng ta kiểm soát được hành động của chúng ta ở trong giấc mơ đó, thì lúc đó chúng ta hoàn toàn có thể sáng tạo, tưởng tượng ra những cái khác để phục vụ cho chúng ta ở trong mơ. Điều này là tôi đã từng làm được rồi, và tôi công nhận là cái này nó có thật. However, if you're Công the nhận là nó dream's có thật. host and you become aware that you're dreaming,
When you imagine gold and more on the plate, the dream will respond in kind. And the server really will bring you gold but right now, our host is unaware that this is a dream. No matter how many times they're served, it will always be food. Find some way to make that person realize that they're dreaming. Usually, once that happens, the person will wake up and the dream... How are we going to find them, though? If it could be anyone, it'd be like, look, and even if we did find them, how are we supposed to make them realize they're dreaming? Khó nha, để khiến cho người ta biết rằng họ đang mơ thì khó. Ở ngoài thường ngay cách dân gian là ở trong giấc mơ nếu còn đủ tỉnh táo thì chúng ta hoàn toàn có thể ngắt, nhéo, đánh chúng ta để xem thì chúng ta có đau hay không. Thì chúng ta sẽ biết là chúng ta có đang ở trong mơ hay không. Và đúng là lúc mà thử thì đúng là làm được thật. Nhưng mà cái này nó đòi hỏi cái người nằm mơ đó có khả năng tự kiểm soát hành vi của mình trong mơ rất là cao, cũng như là kiểu như tách biệt suy nghĩ của mình trong mơ ấy. Cái này nó là một cái gì đó rất là vĩ mô luôn ấy. It's extremely difficult, yes. But the only ones who can do it are you two. As for me... Out of town? Are you going to that place full of... Yes. I want to try something. Hurry and go. Dreams are supposed to be fantastical, romantic, and full of pleasant surprises. Ok, chúng ta sẽ kết thúc cái vòng lặp trong giấc mơ này. We've come this far. Oh, she was such a good person with such a simple wish. Yeah, saving Dunyarzad, but we mustn't lose hope, traveler. Paimon's wondering, do you think the sages would get one of their own to be the host of this stream? Feels like it... Xem nào. That's true. Cái người mà biết được rằng mình có kiến thức rằng mình đang mơ sẽ hiểu rõ hơn đấy. Mình sẽ đi gặp cái người đó. Ai nhỉ? Người hóa trang quái gì đó. Người hóa trang quái gì đó là ai nhỉ? Không nhớ cho lắm. Oh, that would make sense. Ferris, the Knight of Flowers, is a symbol of the whole Sub-Zero's festival. Let's go ask him some... Ok, chúng ta sẽ đi hỏi thử người đó xem sao. Chúng ta cần phải loại trừ. Cần phải loại trừ rất nhiều đấy. Ở đâu nhỉ? Ok. Thôi, mở bản đồ lên đi cho nhanh đi. Chạy đuối quá. Chúng ta đang ở đâu vậy? Quê em rồi. Người hóa trang này á. You're back. You left in a hurry last time. Everything's fine. Just, An experiment? That came out of nowhere. Could you make a wish? You want me to make a wish? Is that a new subs... Less questions, more wishing! Okay. Mày mình á. Cọc luôn rồi. My wish. My wish. Okay. I'm a little... Oh. I noticed earlier that she looked a bit down, and she just doesn't seem like herself. Thử có thành hiện thực không nha. She's always so gentle and kind. I've also wondered if the reason she asked me to be Ferris Knight of... So, you have a crush on Dunyarzad? Ông nói ra như vậy luôn mà không lộ mới lạ. Flowers onto my head. What she didn't realize was that I'm... Okay, yeah, that... Okay. I'm ready to make my wish. I would like Miss Dunyarzad to appear in front of me right now with a smile on her face. Here goes. Please come true. Xem thử có không nha. Gonna open my eyes. Oh, you're... What? Fucky? Sorry, but only one portion of Yelda candies per person. Back home you go. Nice try, you two. Anyway, nó lạ lắm nha. I don't need to see her appear right in front of me. Guess he isn't the host of this stream after all. Should have expected it wouldn't be this easy. Đúng là nó không easy như vậy. Nếu mà chỉ cần tìm một người mà chúng ta nghĩ tới và nó đúng luôn thì thực sự là chúng ta đang rất là ăn rùa luôn á. Nó phải khó khăn hơn. It seems like everyone who knows Dunyarzad loves her. My lady, step back.
Hay là chính tiểu thư đó là chủ thể vậy? That sounds like Dia. Oh, right. Đừng nói là tiểu thư là chưa chủ thể nha. But Dia can handle them. Hey, Traveler! Là cái này. Oh, it's you. Great timing. Please take... Hey, this is my job. The homie Yannis pay me, not you. You... fine, all right. Knock yourself... Anyway, Ok, chúng ta watch sẽ thử xem yourself. sao nha. Hy vọng là đúng nha. Hy vọng là đúng. So you got yourself some backup. Ê, kinh thường à. Kinh thường à. A new punching bag. Stand clear. Absorption test. Take flight. Mày kinh thường tao à. Ấy, nhầm. Sao đi thấp vậy? Mày có đang bật Unity không vậy? Punishment. Judgment. My apologies. Kami-san to art. Sometsu. Ôi, đóng vậy? Take flight. Let the show begin. Animal test 6308. Lights out. Đáng lẽ mình cũng không cần phải tung ra một đống CD như thế này đâu, nhưng mà để tam cho vui. Lâu quá rồi không có chơi game, đánh cho nó đã cái tay. Traveler, were you just taking your anger out on those guys? You and Nahida both. Dunyarzad wouldn't want to... Oh, and speaking of, remember how during the first Sub-Zero's festival, before the Samsara started, we came... She said it was because she had forgotten something. Okay, so Paimon's memory is working so far. Anyway, Paimon also remembers that she is staying somewhere around here. Ok, Yeah, chúng ta sẽ xem thử cái đồ mà tiểu thư muốn tìm là cái gì. it'll probably still help us. Xem thử muốn tìm là cái gì vậy? This is the place. Hey, the windows are unlocked. Rất là may mắn rằng là cửa sổ nó lại không khóa. What the hell? Paimon's gonna take a peek at... Bắt đầu tôi nghi ngờ rằng là ông thần này là chủ thể của giấc mơ đấy nha. Me là chủ thể của giấc mơ đấy. temporary residence, so there was pretty much nothing... Should we open it? À, xem nào. 16 ngày. Ok. Ôi. Tổng hợp lại những kiến thức cho chúng ta à. Trời ơi, tuyệt vời. Dạ. Đột nhiên có một ngày mọi người phát hiện nước lại có thể uống được. Cái đột nhiên này nó rất là kỳ lạ nha. Từ từ. Cái khu vực mà nó tự... Hình như là có nhớ láng máng là mình có làm cái nhiệm vụ để nó thanh lọc cái hồ nước thì phải. Cái gì? Cao, cô ấy rất cao, lớn, tay chân rất to, khỏe trời. Tiểu vương và bình biết nó thấp chủng à. Cái gì đó rất lạ nha.
Dunyarzad wrote all of that, even though she was also busy preparing for She must have wanted to give this to us as a gift if we hadn't found this book. But now that we know, we can't even think. Hey! Where are you off to? hơi rối não nhờ. Mình phải cố gắng mình giải quyết cho xong cái này mới được. Thực sự là cái cốt truyện ở Sumaru này nó rất là hắc não luôn ấy. Kiểu như là mình đang bị déjà vu với lại xem phim ma trận gì ấy. Ba cái kiểu giấc mơ này. It's Dunyarzad's puppet. Traveler? Hả? Là sao chưa hiểu? You must be exhausted. Come to think of it, we've been stuck in this place for a really, really long time. Heck, even the last time we were chatting happily with Dunyarzad feels like an eternity ago. Khoan, vậy là cái lúc mà chúng ta vào thành Sumaru này là chúng ta chưa có bị kiểm soát. Và lúc đó là tiểu thư vẫn đang rất vui vẻ và nói chuyện rất bình thường. Nhưng mà càng ngày thì nó lại khác đi. Paimon still remembers when we were sitting here, and the way her eyes sparkled when she talked to... There will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not to leave behind any... That was what the real Dunyarzad said, wasn't it? Does that mean... Yes, Traveler. What? Oh, so she's still just a puppet. But just now, how come... What? Where are we going this time? Hình như nhân vật chính của chúng ta bắt đầu hiểu ra được cái gì đó rồi đó. Nhân vật của chúng ta hiểu ra rồi nhưng mà tôi vẫn chưa hiểu. Tôi thật sự vẫn chưa hiểu. Lúc này hơi bị rối não nha. Từ từ, đi đâu vậy? Ok, phải đi bộ rồi. Ở thành Sumaru này nó khiến chúng ta đi bộ nhiều ghê ấy. Không cho chúng ta dịch chuyển nhiều. If you continue to resist, we will have to order an investigate. The Grand Sage has already granted you much lean. Oh. Traveler? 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 What the heck are you doing? Xem nào. Bị đơ mẹ luôn rồi. Wait, they're not reacting. Have they been scared stiff? Oh, of course. If this is the sage's plan, they wouldn't put themselves through this. So they're just substitutes. Ok, hiểu. Tức là họ vẫn chỉ là vật thay thế những con rối và họ được lập trình sẵn. Nếu mà có những sự vật nó khác với lại cái khả năng với những gì mà người lập trình cho những con rối này thì nó sẽ có những cái biến số và sẽ không có sinh ra biến số và không có giải quyết được, nó sẽ đứng hình. Hiểu, nó kiểu như là đang bị đơ ấy. What happened to the Grand Sage and his entourage? Like I said, they symbolize the goddess of flowers. It's just a shame that all the... Yes. The Greater Lord brought forth new Padissaras in memory of the goddess of flowers. But she... Vậy là những cái bông hoa đó tưởng chừng đã tuyệt chủng nhưng mà bây giờ lại xuất hiện ở đây hả? That beautiful shade of purple. Aren't these flowers real Padissaras? Just like the ones from the... But didn't you just say all the real flowers went extinct after the... Đấy. Yeah. Có thông tin đã được tuyệt chủng luôn mà. Here?
You guys are Vậy là cho đến đây chính là hiện thực á? But okay. Đây là chủ thể hả? Có thể lắm chứ. Oh. Oh my god, đây là chủ thể thật rồi. So Nilu's the host. What is the purple body Saras don't exist in the real world anymore. But in Nilu's subconscious, they can appear as decorations. Đúng rồi, người hiểu rõ về bông hoa đó nhất là con bé này. Vì thế nên là tái hiện ra những cái gì đúng về là hoa đó chỉ có thể là nó thôi. So when you saw the flowers, you instantly knew it. But if we want to end the samsara, we need the host to become... How should we make Nilu realize... Am I dreaming? Huh? So I'm right. Is this Lesser Lord Kusanali responding to our celebration of the... Wrong guess, but you aren't completely wrong either. The point is, what made you... As far as you know, people in Sumeru don't drink... Yeah. But have you heard the tale of the first sage? To prevent a calamity, he went on a journey to find the dendro... Ooh, sounds familiar. Dunyarzad told us a story like that when we first arrived in Sumeru City. Yep. But in the part you heard, he hadn't become the first sage yet. There's more to this. His piety and wisdom were acknowledged by the Dendro Archon, and she finally gave her blessing. All kinds of spectacular scenes appeared in front of the first sage. As if all the knowledge in the world was being painted onto a canvas right before him. He was captivated. After who knows how long, he mastered all the knowledge he could comprehend. Afterward, he said to the Dendro Archon, "I miss my parents, my wife, and my children." The Dendro Archon smiled. The next second, the sage found himself lying in his bed, as if he had his wife lying next to him said, "You're off to search for the Dendro." In the end, the first sage took care of many disasters in Sumeru City and founded the Như là được academia. cho khả năng déjà vu quý trời. So, the first sage was dreaming ever since the beginning of the story? Yes. But his faith and determination were conveyed to the Dendro Archon, so she blessed him in the form of... Paimon understands where you're coming from now. That's a really interesting connection. But we really gotta wake up soon. I see. Well, it just so happens that today's Sub-Zero's festival is almost over too. Để thử có kết thúc được hay không nha. Since we're in a dream, let's make this final dance of Sub-Zero's as beautiful as we can. Ok, hãy xem thử cái vũ điệu đó như thế nào. Từ đầu tới thành Sumeru tới giờ chưa có thấy vũ điệu đó như thế nào luôn. Wow, my god, đẹp. The wait is over, everyone. I dedicate this to our god, the dance of Sub-Zero's. Ui, đẹp. Ủa từ từ, khoan, mà sao điện nhảy thì rất giống người Ấn Độ, nhưng là nhạc lại là nhạc Latin nhở? Wait, what? Đẹp chứ bộ. Nhưng mà những cái cảnh cinematic này nó hơi bị giật giật nha. I would have loved to see Nilu's dance. Yeah. Vậy là tiểu thư vẫn còn, không sao hết. Tôi tưởng là giống như kiểu là khi mà cả con rối và những hình bóng nó biến mất luôn là người đó đã ngắm gò khỏa thân rồi chứ. Vậy là vẫn chưa sao hết, hên quá. Đẹp chứ bộ. Cái điệu nhạc nó cộng thêm mấy cái hiệu ứng đẹp ghê. Và chúng ta tỉnh dậy chưa? Thoát ra khỏi giấc mơ chưa nào?
Yeah, và chúng ta lại thức dậy ở nơi này. Traveler. Oh, Paimon feels like she's been asleep for the... Paimon's head feels super heavy. Did we oversleep? Do you... Paimon thinks it was after the Sub-Zero's festival. Have we finally escaped from the Sub-Zero samsara? Quick, take off your Akasha terminal. Ok, chúng ta đi tìm thử, xem thử là tiểu thư có bị gì không nha. Hy vọng là không bị gì hết, chứ không là buồn lắm ấy. She's not in her room. What happened? Huh? What did you... Rồi, cái thành không có ai hết luôn. À không, vẫn có người. Tôi tưởng là cái thành không có ai hết luôn chứ. Oh my god, cô gái đấy đây rồi. Well done, Traveler. And thank you, Dunyarzad, for organizing the Sub-Zero's festival for me. I'm sorry, who are... Trời ơi, bên mà nó khóc luôn kìa. Oh, Traveler Paimon. I have something. I just had a dream. And I saw Nilu performing the... Thấy đúng rồi đấy. Đấy. Yeah, và chúng ta đã xong chương 32 hoàn thành. Trời ơi, tôi bị sổ mũi anh em mà. You're actually Nahida, aren't you? Paimon felt like Catherine was acting weird when we met at the Sub-Zero's festival. And Dunyarzad. Vậy là cô gái này chính là Nahida đó hả? It's a really long story. We shouldn't disturb her. Her consciousness is still weakened. Let's chat somewhere else. Ok, chúng ta cuối cùng đã thoát ra được rồi. Yeah. Từ từ. Nâng cấp nhân vật. Quên mất hay chứ? Đột phá. Ủa, đột phá hết rồi hả? Ok, vậy chúng ta để dành cái anh hùng đó chúng ta nâng cấp sau đi ha. Hết cái này nhiệm vụ này rồi thì tôi sẽ off thôi ở đây và trời ạ, đi ăn gì thôi chưa rồi. Đâu rồi nhỉ? À kia. Sao cứ phải chọn cái chỗ này nhờ? Có nhiều chỗ khác đẹp hơn mà. Let's talk about Dunyarzad first. After we parted on the last day of the Sub-Zero's festival, I left the city and saw what the trap among the countless dreams. I found one that was growing fainter and fainter. Once Dunyarzad could no longer bear the Akasha harvesting her dreams, her consciousness began to dissipate. But such a small fragment of consciousness can't last for very long, though. It or both will gradually fade until they completely... I used all the power I had to keep her dying dream alive as long as possible. But it still wouldn't have... So it looks like we did manage to save Dunyarzad. Yeah, vỗ tay. Not a moment too... Huh? Why are you two smiling so happily? I thought you'd be so moved that you'd start crying. Both are fine. All right. You two must have a lot of other questions for me, right? After all, you saved my để xem chúng ta sẽ hỏi từng cái một nha để cho nó xong luôn. As your reward, at the Avidia forest, there was this incense that made the traveler fall unconscious. And Dream, you also heard someone's voice, right? Yeah, so you do know. We've been wanting to ask you what that was about. It seems like the traveler established a connection to Irminsul. That was a message left by Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Earth. As you two probably know, Greater Lord Rukkhadevata disappeared after the disaster in Connery. A message from Greater Lord Rukkhadevata? We thought it was from King Deshret. King Deshret? That god who died even longer ago? Some present-day desert dwellers still worship him. Okay, so what? I still haven't managed to decipher it.
Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul seems to be contaminated. Many devoted scholars go mad as soon as they connect their consciousness. But I believe this is the key to saving Irminsul. So the tree in the vision is Irminsul? Oh, Tainari also said that Irminsul is sick. But even if you can't figure out what that vision was all about, the traveler wasn't affected after coming in contact with that consciousness. No, we must decipher its secrets. This puzzle has life and death at stake. It could determine Irminsul's Vậy chúng ta fate. phải giúp Nahia giải đố cái câu đố của cây thế giới đấy. To be accurate, I need... Hả? how did you do that? Chim ý thức. Trời ơi. Theoretically, I can enter anyone's mind as long as they're wearing their... The Akasha is the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. As Lesser Lord Kusanali and the first Akasha hiểu đó lý do tại sao mà Nahia hiểu rất rõ về Asaka. Thì chi kết nối trực tiếp với lại Tiểu Hiền Vương mà sao lại hiểu không rõ. I just borrow this bionic Snezhnayan puppet. Hold on. Did we just learn some deep, dark secret? So Catherine is... No wonder Paimon felt something. What about your own body? Why do you need to borrow other people's? That story begins a long time ago. After Greater Lord Rukkhadevata disappeared, at that time, I was young and weak. The sages kept me in the sanctuary of Suristhana. However, I do understand that they had hoped to find Greater Lord Rukkhadevata instead. So, the sages basically put their new Archon under house arrest? How dare Trời ơi. Mấy tụi hiền giả này thật là... They aren't wrong. Greater Lord Rukkhadevata was omniscient and omnipotent. And I'm still really far away from being able to call myself the God of Wisdom. Moreover, Yeah, you got a lot of believers. Just look at the Sub-Zero's festival. Everyone... Thank you for the kind words. But I honestly don't need physical freedom as long as I can. Trying to find a way to save Irminsul is my life's mission and top priority. I will work on that. Every once in a while, I will also take up the duties of the God of Wisdom and enlighten a lost soul here and there. There's never been any big problems with the Academia's governance of Sumeru. This is the first. I wonder what caused them to go down this path. Even though the city's residents haven't noticed it, I tried to do some investigating in the Akasha, but I couldn't find anything suspicious. I think they're deliberately trying to hide something. Oh, that reminds Paimon. In Gandharvaville, there was a sage who had invited... Regardless, I need to first investigate the sage's motives. Cũng không cần hỏi đâu ha. Make things got it. I hope it... To be honest, maintaining Dunyarzad's fading dream took a... Oh, and you don't need to worry too much about the sage's activities for now. The Akasha won't be able to... Go and get some sleep. Leave everything to us. What a relief. Ok. Nên chúng ta nên để cho Tiểu Hiền Vương nghỉ ngơi đi. Quá nhiều thứ rồi. Traveler? Paimon? Why am I here? Maybe you were sleepwalking. You know you can't wake up a sleepwalker. I see. I should visit my maintenance personnel sometime. Ok. Hoàn thành nhiệm vụ. Tuyệt vời. Và tôi vẫn đang ở hàng mạo hiểm 50 anh em mà. Tôi vẫn ngại tới việc tiến lên hàng mạo hiểm 60. Oh my god, trong khi rõ ràng là bây giờ tôi chỉ cần đánh một cái kèo là tôi lên 60 luôn á. Đột phá hàng mạo hiểm này một phát là tôi nhảy lên 60 luôn á trời. Và sao tôi vẫn ngại tôi vẫn không lên. Mạo hiểm hiện tại Exit đang là 102.000 rồi. Tôi đánh đột phá một phát là tôi nhảy lên 60 luôn á. Kiểu như mình lười sao ấy nhờ. Mà thôi vậy chắc được rồi. Đi làm mấy cái kia nữa là off được rồi đó. Thôi mình không quan tâm mấy cái này. Ủa? Thôi mấy cái phiếu câu hạn này thôi để off stream rồi làm. Còn gì nữa không? Ôi ôi cho Mora nhiều thế.
Oh my god. Bố Di Vương vấn được một cái nè, ngon á. Để xem chúng ta có thể mở ra được cái gì hay không. Chúng ta có lây da hả? Không quan tâm cho lắm, tại vì cũng chưa có đụng tới thảo thần. Nahiya. Ok. Rồi, xem thử chúng ta mua được cái gì chưa nha. Cái shop đâu rồi? 300 mà hả? Vậy? Ít thế. 300 mua được cái gì? Cái này là mua được 2 cục nè. Cái này chúng ta mua thêm được 2 cục nữa nè. Là tổng cộng chúng ta có 7 cục. Chưa cái thống thoát vào đâu hết trơn á. Hồi nhá. Để tối cày theo rồi chúng ta sẽ mua thêm. Còn bây giờ là off được rồi. Ok, off được rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào tối nay nha. Tối nay chúng ta sẽ quay lại với tựa game Grounded. Còn bây giờ là tôi đi đây.